Võ Tòng, cháu muốn chú đưa dì Lý trốn về Lương Sơn Bạc à? Chú hai, chuyện này chú phải nghe tôi nói. Tôi nghĩ rằng chú sẽ hạnh phúc khi ở bên dì Lý. Vì vậy, chú phải nghe tôi, lời này của cháu trai đã tiếp thêm động lực cho ông ấy. Trong thời gian ấy, Võ Đại Lang đã ở bên dì Lý. Ông ấy cảm thấy hạnh phúc chưa từng có. Chú hai, thấy khoái rồi phải không? Tôi sẽ đi hỏi dì Lý. Hai người đàn ông lén lút bàn bạc với nhau ở căn phòng kế bên. Dì Lý đang nấu ăn trong nhà bếp. Võ Tòng đi qua phòng bếp bên cạnh. Ây Võ Tòng! Võ Đại Lang gọi một tiếng. Muốn ngăn cản nhưng không ngăn được. Trong tâm hồn sâu thẳm, ông ấy cảm thấy lời cháu trai nói là đúng. Không thể bỏ lỡ cơ hội này. Cháu trai đã đi hỏi dì Lý Quế Hoa. Chỉ cần cô ấy gật đầu đồng ý, đi trốn luôn, sợ gì. Liều thì ăn được nhiều. Lưỡng lự và ủy mị. Bị người khác coi thường, trải qua nửa đời hôn nhân thất bại. Vẫn chưa học được bài học. Dì Lý nấu món gì ngon thế? Lý Quế Hoa cười và trả lời. Chỉ có vài người, nấu được món gì giờ? 1-2 ngày nữa, tất cả sẽ đi. 1-2 ngày nữa, tôi cũng sẽ trở về. Trong lời nói của người ta có ý. Cô ấy biết hai chú cháu vừa mới thảo luận về điều gì đó. Võ Tòng nhìn vào biểu cảm trên khuôn mặt cô ấy. Người ta có vẻ hơi căng thẳng. Dì là người phụ nữ tốt, tôi coi dì như người thím thân thương. Hôm nay tôi đến chỉ có một ý đồ. Ăn xong bữa này, tôi sẽ đưa cả dì và chú hai trở về làng chúng ta. Chỉ hỏi dì có đồng ý hay không thôi. Tôi biết sau đó sẽ có chút rắc rối. Hai cô con gái dì và anh chàng Võ Quần chắc chắn sẽ gây rối. Nhưng chỉ cần hai người vào làng chúng ta, tất cả rắc rối, Võ Tòng sẽ đứng ra che chở cho hai người. Dì Lý, có duyên gặp nhau từ xa. Dì và chú hai của tôi là những người có duyên. Thời gian chờ đợi lẫn nhau đã quá lâu. Đừng trách tôi can thiệp vào chuyện này. Tôi cảm thấy mình không sai. Võ Tòng cho rằng, sau khi nói xong mấy câu này, dì Lý sẽ ngạc nhiên như chú hai. Sau đó không chấp nhận, sau đó do dự. Nói một đống vấn đề trước sau. Nhưng người ta không hề do dự một chút nào. Ý của chú hai cậu thế nào? Anh ấy sẽ đưa tôi đi không? Hỏi câu này một cách bình tĩnh. Dì ấy đang chờ chú hai nói ra bằng miệng. Võ Tòng quay đầu chạy vào căn phòng bên cạnh. Chú hai, tôi nói không tính. Chú tự nói với dì Lý, nhanh nói đi. Thành bại nằm trong một câu của chú. Võ Đại Lang đứng dậy rời khỏi căn phòng này, vào nhà bếp bên cạnh. Hoa em, hãy nghe lời Võ Tòng. Hãy đi với tôi về làng Lương Sơn Bạc. Làng chúng ta cuối cùng có phải như tôi nói không? Em tự đi một chuyến rồi sẽ hiểu ngay. Hai nắm đấm của Võ Tòng nắm chặt, răng cắn chặt, cơ thể căng cứng. Chỉ cần một lời nói của dì Lý, được ăn xong bữa này, tôi sẽ sắp xếp đồ của mình. Xe máy của Võ Tòng có thể chở cả hai chúng ta không? Không vấn đề, đi chậm một chút. Khi cháu trai muốn đốt một chuôi pháo, lúc này tâm trạng của Võ Tòng rất hưng phấn, kích động. Còn vui hơn lúc lái chiếc xe tải lớn đó về làng. Dì Lý dường như nói một cách nhẹ nhàng. Đó là sự đảm bảo hạnh phúc cho cuộc sống sau này của Võ Đại Lang. Đó là sự đảm bảo để ông nội sống cuối đời mà không hối tiếc. Chú hai và thím hai, hai người nói chuyện thân mật một chút nữa. Tôi đi một chuyến vào khu đô thị, tôi sẽ trở lại nhanh thôi. Tôi sẽ ăn bữa cơm mà thím hai tôi nấu. Hãy để lại cho tôi. Mô tô vun vút đi ra ngoài, tìm một buồng điện thoại gần nhất, gọi điện thoại bàn cho trưởng làng Lương Sơn Bạc. Vội về nhà nhận cuộc gọi điện thoại. Võ Tòng biết trưởng làng đang chỉ huy mọi người lắp đặt đường ống nước trên núi Nam, có rất nhiều việc trong tay, nhưng cháu chỉ gọi ông ấy chưa đến 10 phút. Ông ấy đang đợi ở bên cạnh điện thoại bàn ở nhà. Võ Tòng, cậu ở Thành Đồng hay Lan Thành? Lan Thành, ở nhà chú hai tôi. Trưởng làng, chú giúp tôi một tay được không? Mấy chị em họ đang ở thị trấn nhà chú hai tôi. Chú gọi họ trở về nhà cũ cho tôi, mua 10.000 của pháo. Chờ tôi đón chú hai và thím hai mới về, đặt pháo nổ ở cổng nhà cũ. Võ Phúc Ngân ngay lập tức hiểu ý nghĩa trong lời của cháu. Võ Tòng, cháu đón thím hai mới về không có gì sai. Để tôi ở nhà cũ của cậu, đặt 10.000 pháo nổ cũng không vấn đề gì. Nhưng cậu nói để chị em họ của cậu tổ chức lễ chào mừng tại nhà, họ nghĩ gì trong lòng? Dù sao, mẹ ruột của họ vẫn còn sống. Chú Ngân, tôi biết lo lắng của chú cũng không vô lý. Nhưng hôm nay tôi chỉ có thái độ này. Dì Lý đồng ý đi với tôi về Lương Sơn Bạc. Tôi muốn cô ấy nhận được lời chúc tốt đẹp nhất. Chú sắp xếp chị em họ của tôi đến đây. Buổi chiều chúng ta đến nhà, ăn mì xào ở nhà cũ. Đừng để thím hai mới của tôi quay về, nhà không có sự ấm áp. Võ Tòng, Võ Quân nói gì rồi? Cậu phải hỏi rõ anh ta chứ. Hiện tại anh ta là một tên lừa đảo. Ngoài việc lừa tiền từ chú hai tôi và còn can thiệp vào cuộc sống của chú hai tôi, quan tâm cái gì của anh ta, việc này tôi sẽ sắp xếp như vậy. Sau khi nói xong câu này, anh ta ngay lập tức treo máy điện thoại. Trong lòng Võ Phúc Ngân ở Lương Sơn Bạc không phải niềm vui mà là nỗi lo lắng. Võ Tòng, cách làm của cậu quá tệ, làm cho ba cô gái nhiệt tình chào đón mẹ kế. Đúng là không tưởng tượng nổi. Bắt đầu từ tháng 10 năm 1993, xe taxi ở Lan Thành đều là màu đỏ. Gọi xong điện thoại cho trưởng làng, Võ Tòng nhìn thấy một chiếc taxi mới trên đường. Ngay lập tức trong đầu có một ý tưởng khác. Đi xe máy đưa chú hai và Lý Thẩm về thị trấn Cao Nhai, chạy 3 giờ liên tục, quá khó chịu. Để Lý Thẩm về làng một cách thoải mái, thuê một chiếc taxi mới.
Đến thị trấn Cao Nhai, chi trả 200-300 đồng cũng đủ. Sư phụ, đến trấn Cao Nhai, Hoàng Nguyên bao tiền? Quá xa, không muốn đi. Thật không đi, cho dù trả bao nhiêu tiền cũng không đi. Vậy tôi hỏi người khác, cậu có thể cho bao nhiêu? 200 tệ đến thị trấn Cao Nhai. Mắt tài xế taxi sáng lên. Anh ơi, đi một chuyến đến huyện Hoàng Nguyên với giá 250 tệ. Sư phụ, là thị trấn Cao Nhai, thuộc huyện Hoàng Nguyên. Con phải chạy thêm 50 dặm. Thêm 50 tệ có vẻ không ổn. Thêm 60 tệ, tổng cộng 260 tệ. Gần như một tháng lương của một công nhân. Anh em thỏa thuận nhanh chóng. Tài xế taxi ở thành phố tỉnh. Thời nay thì như vậy đó, xe máy dẫn đường, rời khỏi khu vực thành phố, đến khu vực ngoại ô, ngôi nhà của đội phụ nghề ở xa. Thím ngồi taxi có chóng mặt không? Nếu không chóng mặt thì ngồi chiếc taxi này, nếu chóng mặt thì chỉ có thể ngồi xe máy của tôi. Không sao, tôi đã ngồi xe buýt và không chóng mặt lắm. Cô dâu mới thật sự hạnh phúc. Võ Tổng giúp đỡ chuyển hộ hộp đồ và một bao quần áo của cô ấy. Di Lý đã tắm rửa một chút, nụ cười trên mặt trao cho Võ Tổng, sự ân cần vô tận. Trong lòng có một chút quyết tâm, từ đầu đến cuối, không hỏi về những vấn đề sau này. Võ Tổng, cậu mất công lo lắng cho chúng tôi. Không sao, ngồi xe máy hơn 3 tiếng đồng hồ. Trời lạnh không nói, chân sẽ tê cứng. Tôi muốn thím và chú hai yên tâm. Trở về Lương Sơn Bạc thoải mái. Lý Quế Hoa nhai một miếng gừng khô trong miệng, cẩn thận ngồi vào xe. Võ Đại Lang cẩn thận ngồi ở ghế phụ. Xe máy hộ tống suốt đường, hướng đến thị trấn Cao Nhai, huyện Hoàng Nguyên.